Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Ở bài học trước, Noli đã hướng dẫn cho các bạn cách để tạo mũi móc xích, làm mũi nền để bắt nguồn tất cả các mũi móc. Ở bài học này, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để tạo mũi đơn. Mũi đơn thường được sử dụng phổ biến nhất là khi chúng ta móc thú bông. Các bạn khởi tạo cho mình một hàng dây móc xích 10 mũi. Một, hai, ba, bốn, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mũi móc xích. Sau đó, để tạo được mũi đơn, các bạn cần lên một xích. Mũi móc xích này được coi như là chiều cao của mũi đơn. Các bạn đếm từ kim đi xuống 2 mũi. 1, 2. Các bạn sẽ đâm kim vào chân thứ 2. Tính từ kim móc. 1, 2. Các bạn đâm xuống này. Vòng kim qua. Kéo lên. Như vậy là ở trên kim đã có 2 vòng tròn. Các bạn lấy lên. Đi qua 2 vòng tròn trên kim. Kéo lên. Đó. Như vậy là ta đã được một mũi đơn đầu tiên. Các bạn dùng kim đâm xuống chân thứ 2. 1, 2 này. Kéo lên này. Đi qua 2 vòng tròn trên kim. Các bạn lưu ý là khi mà móc mũi đơn thì các bạn thả lỏng ngón tay ra, tạo khoảng trống cho các cái vòng tròn này để khi mà mình móc ấy nó không bị rít, cái sợi len nó sẽ trơn hơn, đi qua được cái vòng tròn trên kim dễ hơn. Các bạn có thể thực hành mũi móc đơn này để làm một tấm hình vuông để lót ly, hoặc là bao đựng điện thoại, bao đựng bút, cũng rất là hợp lý luôn. Còn 2 mũi nữa. Đó, như vậy là chúng ta đã tạo được 10 mũi đơn. Để kiểm tra 10 mũi đơn này như thế nào, các bạn đã có móc bị thiếu mũi hay là sót mũi hay không, thì các bạn chỉ việc là nhìn vào cái phần đầu bên trên này này, chúng ta sẽ đếm này. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Đó, như vậy là chúng ta khởi tạo 10 mũi móc xích và đến cuối cùng chúng ta sẽ tạo được 10 mũi đơn. Hết hàng các bạn lên một mũi xích, quay lại. Đây là phía mặt trái của hàng, của sản phẩm, còn đây là phía mặt phải. Khi mà chúng ta móc rích rắc như thế này ấy, thì cứ một hàng nó sẽ trái và một hàng nó sẽ phải. Thì khi mà móc xong ấy thì hai mặt tương tự như nhau, không có mặt trái, không có mặt phải. Đây, khi các bạn lên rồi nhá, chúng ta sẽ nhìn này, quan sát. Đây là cái chân đầu tiên của mũi móc. Đây chân thứ hai này, chân thứ ba này. Nếu như các bạn không tự tin mà biết được là đâu là mũi đầu tiên của cái hàng này, thì các bạn có thể đếm ngược lại. Các bạn nhìn này, 1 này, 2 này, 3 này, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Có nghĩa là chúng ta sẽ móc vào cái đầu tiên này. Còn một số bạn thì sẽ móc vào cái thứ hai thì chúng ta đã bị hụt mũi. Các bạn chú ý quan sát. Mình đâm kim này. Đầu tiên là chúng ta sẽ hướng cái đầu kim về phía của chúng ta. Sau đó thì đâm xuống này. Lấy lên. Kéo qua này. Lấy lên, đi qua 2 vòng tròn trên kim. Các bạn chú ý quan sát là ở cái chân bắt đầu từ khi mà mình móc lên cái hàng mũi đơn rồi ấy, thì chúng ta cần phải đâm qua cả hai như thế này, cả cái chữ V như thế này nhá. Tránh là chúng ta chỉ đâm vào một là bị thiếu, mà chúng ta cần phải đâm vào cả hai. Đó. Đâm xuống này, kéo qua. Mình thả lỏng tay khi móc sẽ tránh được cái việc là căng cơ và móc nó sẽ đỡ mỏi tay hơn. Đây, mình sẽ thử sử dụng cách thứ hai để móc. Khi mà cầm kim nhá, mình sẽ sử dụng cách cầm kim thứ hai để móc nốt 1, 2, 3, 4 mũi này. Như vậy là chúng ta đã móc xong được 2 hàng mũi đơn. Thì hàng mũi đơn đầu tiên thì nó ở phía mặt này thì nó sẽ là mũi trái, ở phía mặt trên sẽ là mũi phải, mặt phải của mũi. Đó, bên này thì cũng như vậy. Bên này thì hàng 1 nó sẽ là mặt phải, hàng 2 thì nó sẽ là mặt trái. Kiểm tra lại thì các bạn sẽ quan sát này, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Đó, là chúng ta đã hoàn thành xong được mũi móc đơn. Các bạn cố gắng luyện tập thêm thật là nhiều để thành thạo mũi móc đơn này nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!